as we get into the text, let me give you a little bit of context, a little bit of background. But the Apostle Paul, the reason why it's called the book of Romans is because he's writing to the church in Rome. Thì để chúng ta biết một chút thêm về cuốn sách La Mã này đó, thì đây là một bức thơ mà sứ đồ Phaolô đã viết cho hội thánh ở La Mã. And the Apostle Paul is basically trying to show the people in the church of Rome that the gospel, right? The gospel is the only solution to all of humanity's problems, all of it. Và Phaolô đã cố gắng trong cái thơ này bày tỏ với hội thánh ở La Mã là lời Chúa là cái giải pháp duy nhất cho tất cả các vấn đề, các nan đề của đời sống chúng ta. Right, that the gospel can bring different peoples with different backgrounds and different ethnicities, and they can bring them all together because, you know, Paul's world back in those days was just as divided as our world today as well. Tại vì lời Chúa là điều độc nhất có thể đem hết những người khác sắc tộc, những người khác hoàn cảnh, những người khác cái xã hội với nhau. Thì tại vì lúc đó cái đời sống lúc đó cũng giống như cái ngày hôm nay của chúng ta, nhiều cái sự chia rẽ trong xã hội. But the Apostle Paul, he strongly believes that the gospel is the only solution that will fulfill the deepest longings of our souls and all of society's problems. Và sứ đồ Phaolô biết chắc và tin tưởng chắc chắn rằng lời của Chúa là điều mà có thể làm đổ đầy những cái điều mà sâu thẳm trong đời sống, những nhu cầu sâu thẳm trong đời sống của chúng ta. Because there's a lot of people, they were wondering, like, you know, like, why can't just a little bit of religion solve the problem? Just go to church and be a good person. Why can't that solve the problem? Tại vì nhiều người có thể là tưởng và suy nghĩ là tại sao mà chúng ta không có dùng tôn giáo để mà giải quyết hết những cái vấn đề của đời sống chúng ta, đi nhà thờ hoặc là đi thờ phượng Chúa là giải quyết được những vấn đề đời sống chúng ta. Or like, why can't God just send some more prophets and tell everybody to try harder, just be better? Why can't God just send some more prophets? Tại sao Chúa không có gửi thêm những cái nhà tiên tri để chúng ta có thể nói chúng ta là cố gắng nhiều hơn nữa để mà chúng ta tốt hơn, chúng ta được cứu? Right? Why can't God just press the reset button? You know, everything is broken. Why He created everything? Why can't God just go beep, reset everybody, go back on track, everything be good again? Like, why can't God just do that? Tại sao Chúa không có nhấn cái nút mà thay đổi và trở lại hết? Tại vì Chúa đã dựng chúng ta chứ gì. Thí dụ mà chúng ta là hư hỏng hoặc là đi lạc thì Chúa nhấn cái nút chúng ta trở lại được như lúc ban đầu. So the Apostle Paul was trying to answer these questions, and he's saying if the gospel is the only solution, right? And then there's people who are wondering, like, you know what? Like, what about people who have never heard about it? Like, what about them? That's not fair. Thì ông sứ đồ Phaolô cũng cố gắng giải thích những cái này để mà cho họ biết, nhưng mà cái câu hỏi kế là thí dụ những người nào mà chưa có khi nào biết lời Chúa, biết được Chúa thì sao? Cái đó không có công bằng, phải không? Ví dụ mà những người đó cũng bị đoán xét thì không có công bằng. Right? Like, think about it. Like, how can they be punished for something they did not know about? Làm sao mà họ có bị phạt khi mà những cái điều mà họ không có biết, vì những cái điều mà họ không có biết? Right, like imagine if somebody in this, you're at our picnic, and one of our church members walks up to you and say, "Hey, I'm so sorry, but you're not allowed to wear hats at this picnic. So if you're wearing a hat, I'm sorry, but you have to go." Thí dụ như là trong cái buổi ngày giảng ngoại của chúng ta ngày hôm nay nè, có một người nào đó tới và nói với quý bà chị em là bạn không có thể đội nón. Thí dụ mà bạn đội nón thì bạn phải ra khỏi chỗ này. I'm kidding, by the way. You could wear your hats. Some people are taking off their hats. I'm just kidding. But that's not fair, right? Like, you would be like, that's not fair. Nobody told me I cannot wear hats to this picnic. Like, you can't kick me out because I didn't know about it. That's not fair. Cái đó là cái thí dụ thôi nha. Thí dụ mà ai mà đội nó thì cứ đội. Thì cái thí dụ này nó bày tỏ là cái không công bằng. Thí dụ mà mình đem cái luật đó cho những người mà không có biết, mình kêu họ ví dụ mà họ không biết là bữa nay không được đội nón mà mình xử cái luật đó và đuổi họ ra thì không công bằng, phải không? So is the gospel like that? Like, is God holding people accountable for things they just never had a chance to hear about or know about? Is that what the gospel is? Thì Tin lành của chúng ta như vậy sao? Có phải vậy không? Là Chúa phạt chúng ta về những điều mà chúng ta không có biết. Có phải vậy không? And so the Apostle Paul is answering these questions in order to make his case
that the gospel is the only solution for everyone, he first needs to make the case that the gospel applies to everyone. Thành ra sứ đồ Phaolô đó, để mà giải thích cái lời luật pháp của Chúa thì ông phải đưa ra và giải thích là luật pháp của Chúa là cho tất cả mọi người. So whether you are religious or irreligious, whether you've heard the gospel or not ever heard the gospel, the Apostle Paul needs to make a clear answer why everyone is going to be held accountable. Thì thí dụ chúng ta là người có tôn giáo hay là phi tôn giáo, chúng ta bất cứ là trong hoàn cảnh nào thì chúng ta thì sứ đồ Phaolô cũng nói là cái điều này đó, những cái luật pháp này là ảnh hưởng và chúng ta phải đi theo cái luật pháp đó, chịu trách nhiệm với những điều đó. So in other words, he needs to show us our problem first before he can show us why the solution makes sense. Thì thành ra ông phải cho chúng ta thấy cái vấn đề chúng ta trước, rồi cái giải quyết cái vấn đề đó để chúng ta thấy rõ cái chiều. And that's exactly what he's doing in Romans 1:18 to 23 that we just read. Đó là điều mà ông ta đã làm, sứ đồ Phaolô đã làm trong cái đoạn mà chúng ta vừa đọc đó, trong sách Roma đoạn 1 từ câu 18 tới câu 23. So if you have your Bible, your smartphone, follow along. Basically, my sermon is just going to go by verse because I don't have PowerPoints or slides, so we're just going to go verse by verse, so you can follow along in your Bible. Nếu chúng ta có kinh thánh hoặc là chúng ta có điện thoại thông minh đó, thì chúng ta theo, tại vì cái bài giảng tôi sẽ đi từ câu, tại vì tôi không có cái hiện lên màn hình. And also just share it with those around you. Share it with your neighbors and you guys can read together, you know? Có thể chia cho người ngồi kế bên của mình để chúng ta cùng theo dõi với nhau. Okay, so very first thing, okay? Apostle Paul answers the question, what about everyone? He says this is his answer. He says, verse 18, he says, "For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who, by their unrighteousness, suppress the truth." Thì cái điều đầu tiên mà ông Phaolô nói đó để ứng dụng cho mọi người đó, ở câu số 18, vả cơn giận của Đức Chúa Trời từ trên trời tỏ ra nghịch cùng mọi sự không tin kính và mọi sự không công bình của những người dùng sự không công bình mà bắt hiếp lẽ thật. So two things to note why God's wrath is coming. One, you notice the word ungodliness. Hai điều mà chúng ta để ý tại sao cơn giận của Chúa đến. Từ cái điều đầu tiên là cái sự bất tin kính. Right? And this is referring to your vertical relationship. This is your relationship with God. This is your attitude with God, right? And how we're hostile, we run away from God. He's saying this is one reason, your vertical relationship. Cái này là cái quan hệ chiều dọc của chúng ta đối với Chúa. Chúng ta không có tin kính Chúa, chúng ta chạy trốn khỏi mặt Chúa. Cái điều này là cái điều mà hướng thượng đó ha. And the second he says is unrighteousness. And unrighteousness is referring to your horizontal relationship. It's your attitude towards one another. It's how you treat one another. Cái điều thứ nhì là cái điều bất kính á, không tin kính á. Cái đó là cái chiều ngang mà chúng ta đối xử với những người xung quanh chúng ta. So instead of, for example, being people of humility and love, we end up acting selfishly towards one another. We are unloving towards one another. Thí dụ như là thay vì chúng ta khiêm nhường yêu thương những người xung quanh chúng ta thì chúng ta lại ích kỷ và không có bày tỏ lòng yêu thương với những người xung quanh. And so because of these two things, your vertical relationship and your horizontal relationships, the Apostle Paul says, we suppress the truth, right? In verse 18, suppress the truth. Vì hai cái điều này, cái quan hệ chiều dọc của chúng ta với Chúa và chiều ngang của chúng ta với những người xung quanh thì trong câu số 18 này chúng ta ông Phaolô nói chúng ta đè nén cái sự thật. Right? Suppress. So suppressing doesn't mean you don't know it. Suppressing means you don't want to know it. Cái sự đè nén đó có nghĩa là chúng ta không phải là chúng ta không biết, nhưng mà chúng ta biết mà chúng ta không có nhận thức. Right? Like we know, but we don't want to know, you know? Chúng ta biết mà chúng ta làm ra chúng ta không có muốn biết. Okay, like we were so the Apostle Paul is saying like this is what the knowledge of God is like. And yesterday I was just swimming with Nathan. We have a beach ball. We keep trying to push the beach ball down the water, and the beach ball keeps popping back up again. It just keeps, like I keep pushing it down, it keeps popping up. And that's what the Apostle Paul is saying is what the knowledge of God is like. You keep trying to suppress it, but it keeps popping up again in front of you. Thật ra sứ đồ Phaolô nói đây là một cái sự đè nén
về cái kiến thức mà chúng ta có được với Chúa. Chúng ta biết Chúa nhưng chúng ta không có bày tỏ chúng ta không muốn nói là chúng ta biết Chúa. Cũng giống như là tôi với lại con trai tôi ngày hôm qua đi bơi đó, thì có cái quả banh á, và tôi ráng, quý bạn chị em có khi nào mà ráng đè trái banh xuống dưới biển không? Nó không có nằm dưới đó, nó sẽ nhồi lên như vậy. And some of the parents here, you kind of know this, right? Like you kind of know what your kids are doing. Like you know they're doing something they shouldn't, but you don't want to know. That's why you don't know. Thì các bậc phụ huynh ở đây đó, chúng ta cũng hiểu cái điều đó, là chúng ta biết con mình làm cái gì nhưng mà chúng ta không có muốn nhận thức, không muốn nói là mình biết cái đó, tại mình không muốn biết. So you know, but you don't want to know, so you don't know. Thành ra mình biết mà mình không có muốn biết, thành ra mình không biết. So that's the problem, right? The Apostle Paul is saying, it's like God, who he is, doesn't matter you heard of it or not, everyone knows it, and everyone tries to hide it. Thì đó là điều mà sứ đồ Phaolô nói, Chúa là đấng hằng hữu ở đó, thì ai cũng biết là có Chúa, nhưng mà họ muốn từ chối, họ muốn nói là họ không biết là có Chúa. That's why in verse 19 to 20, if you follow along, this is what the Apostle Paul says. He says, for what can be known about God is plain to them, everyone, because God has shown it to them. For his invisible attributes, namely his eternal power and divine nature, have been clearly perceived by everyone ever since the creation of the world and the things that have been made. In other words, everything that you can see, so that they are without excuse. Did you see what Apostle Paul is doing here? Yeah. So, thành ra trong cái sứ đồ Phaolô bày tỏ cái điều đó rất là rõ ràng ở trong câu 19 tới câu 20. Vì điều chi có thể biết được về Đức Chúa Trời thì đã trình bày ra cho họ. Đức Chúa Trời đã tỏ điều đó cho họ rồi, bởi những sự trọn lành của Ngài, mắt không thấy được, tức là quyền phép đời đời và bổn tánh Ngài. Thì từ buổi sáng thế vẫn sợ sờ như mắt xem thấy khi người ta xem xét công việc của Ngài, cho nên họ không thể chữa mình được. See what the Apostle Paul is saying here? He's saying the gospel is for everyone because everyone has some sort of knowledge about God. You just have to look around. Thành ra sứ đồ Phaolô nói là tất cả mọi người đều biết về Chúa, tại vì họ không cần phải đi xa, chỉ nhìn xung quanh là biết được sự hiện hữu của Chúa. Right? So you just look around. Everything around you, including the people next to you, all of it are clues that point to God, whether you've heard the gospel or not. Quý mẹ chị em chỉ cần nhìn xung quanh chúng ta, kể cả chúng ta và những người xung quanh chúng ta, là đó là những cái điều mà cho chúng ta thấy được sự hiện hữu của Đức Chúa Trời, mặc dù quý bà chị em có tin hay là không. And I'm going to give you sort of three arguments that philosophers have talked about over the years, that throughout history, that just by looking around you points to the existence of God. Tôi sẽ chia sẻ với quý bà chị em 3 điều mà những nhà thần học đã chia sẻ từ hồi xưa tới giờ để chúng ta thấy được sự hiện hữu của Đức Chúa Trời. And so if you are taking notes, you can. I'm going to be very, very nerdy here, so just get ready. Okay, sit tight. Ví dụ mà quý bà chị em ghi nhận xuống thì chuẩn bị, tại vì tôi rất là kỹ về điều này. So the first argument, okay, is called the cosmological argument. Cái điều đầu tiên là về cái thuyết mà về vũ trụ học đó. And this one goes all the way back to the Greek philosopher Aristotle. Cái điều này nó trở về xa với nhà triết gia Aristotle. And he's the one who asked this question. And the question is like, why is there something instead of nothing in this world? Ông ta là người đầu tiên mà hỏi cái câu này, hỏi câu là tại sao mà có những cái điều mà xảy ra trên thế giới này. Like, have you ever thought about that? Like, how come there is something instead of nothing at all? Có khi nào quý mà chị em nghĩ là tại sao mà có cái điều này điều kia thay vì không có gì hết? And if there is something, where did that something come from? Và nếu có cái điều gì đó thì cái chỗ nào, từ nơi nào mà cái điều đó đã xảy ra? Like, it can't come from nothing because nothing doesn't make something. Tại vì nó không có thể nào tới từ cái chỗ không có gì hết, tại vì không có gì không có thể tạo ra những cái điều mà chúng ta có. So then, if there was a Big Bang, okay, if there is a Big Bang, then where did the something that start the Big Bang come from?
Nếu mà chúng ta biết hiểu cái thuyết mà tiếng nổ lớn đó, thì từ cái chỗ nào mà nó tạo ra cái tiếng nổ lớn đó, cái triết lý đó. And if there's something, where did that something come from? Thí dụ mà cái điều mà tạo ra cái điều đó thì cái điều gì đã tạo ra cái điều mà tạo ra điều đó. And this is an area where even all the atheists, best atheists in the world, have to admit that they don't have an answer to. Đây là chỗ mà những cái nhà mà những nhà vô thần nổi tiếng nhất đó, thì họ cũng không có điều giải thích. In his book, Richard Dawkins, he's a very, very famous atheist. Not that I'm recommending his book to you, but he admits that this is an issue in his worldview. Trong cái quyển sách của một nhà vô thần nổi tiếng đó, ông Richard Dawkins đó, thì không phải là tôi muốn khuyên bà chị em về tìm hiểu và đọc những đó, nhưng mà ông trong cái cuốn sách của ông có chấp nhận cái điều này. Right, in his book, he writes, Darwin's theory, so Darwin is the guy who created evolution, Darwin's theory works for biology, but he says, but not for cosmology. Cosmology is waiting on its Darwin. Thì theo như ông nói đó, thì cái thuyết tuyến hóa của Darwin đó thì chỉ có áp dụng cho phần sinh và sinh học thôi, nhưng mà về vũ trụ học thì chưa có cái câu trả lời. Họ còn đang tìm hiểu cái thuyết mà tuyến hóa của vũ trụ học. In other words, he admits that there is a good theory that yes, evolution can help life evolve and get better, but then he says, but there's no answer for why there is life in the first place. Why would there even be evolution? Why would there even be life at all? Thì cái câu hỏi của ông ta đó là ông ta chấp nhận hoặc là ông ta giới thiệu cái thuyết tuyến hóa của sinh vật, của những cái sự sống. Nhưng mà trước cái đó thì cái điều gì đã làm cho cái sự sống đó nó xảy ra? Thì cái đó là cái điều mà ông vẫn chờ đợi và ông không có biết. So in his book, he continues to say, he says, you know what? We need to find a theory that says that nothing can become everything, because otherwise, but then he says, you know what? It's okay. Eventually we'll find an answer. Thành ra trong cái quyển sách của ông ta đó, ông ta đề cập là chúng ta đang tìm cái thuyết để mà đưa đến cái sự hiện hữu của những điều mà từ vô hữu ha. Nhưng mà trong khi chờ đợi thì chúng ta có thể tin là điều đó sẽ được xảy ra. So you see, I don't know, but I'm going to keep believing. I don't know if you know that, but that's faith right there. Like, that's a lot of faith coming from the atheistic worldview to say, I don't know the answer, but I'm going to keep believing anyways. Nhưng mà quý bà chị em thấy không? Đó là cái đó là đức tin, cái sự tin tưởng mà mình nghĩ là những người vô thần không bao giờ tin tưởng, nhưng mà họ tin ngay đó, họ đã tin là sẽ có cái điều gì xảy ra, sẽ có một cái thuyết để mà giải quyết cho cái câu hỏi của họ. So that's the cosmological argument, right? So just look around you, right? People, trees, everything, something has to come from something at some point. Cái đó là cái biện luận về vũ trụ học. Thì những cái sự việc, những cái điều mà tồn tại xung quanh chúng ta đó phải bắt nguồn từ cái chỗ nào đó. Thì cái đó là cái câu hỏi mà giải thích chúng ta đưa chúng ta. That's why in the Bible in Genesis 1, the very first 4 words is, in the beginning, God. Did you notice that? Thì cái đó là lý do mà trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 là ban đầu Đức Chúa Trời. Chúng ta thấy để ý cái đó không? Ban đầu và Đức Chúa Trời. So the first one, cosmological argument. Second one, it's called the teleological argument. Cái điều đầu tiên đó là cái biện luận về vũ trụ học. Điều thứ nhì đó là biện luận về viễn thông. And teleos is a Greek word that just means purpose. Cái chữ teleo đó là chữ Hy Lạp mà cái ý nghĩa của nó là mục đích. So in other words, he says, when you look around you, when you look at creation, it seems like there is a purpose to it. Thì nó ý nghĩa là khi chúng ta nhìn xung quanh đó, chúng ta thấy mọi vật, thì mỗi vật, mọi thứ đều có cái mục đích của nó. Right? So not only do we look at creation, we go, why is there something instead of nothing? But we also ask the second question. It seems like this something serves a purpose. Thật ra khi chúng ta nhìn thấy vũ trụ, những điều xung quanh chúng ta đó, chúng ta hỏi cái câu đầu tiên là từ đâu nó tới, và thứ nhì đó là cái mục đích của những cái điều mà xảy ra xung quanh chúng ta là gì. So think about this, okay? Like, this is pretty amazing. All the scientists agree that in order for there to be life on Earth, a lot of things have to be exactly the way it is in order for us to have life on Earth.
Thì các nhà nghiên cứu gia đó đồng ý một điều là để mà những cái điều để đời sống nó có sự sống nó xảy ra đó thì có rất là nhiều điều phải có để chúng ta có cái sự sống chúng ta ngày hôm nay. It has to be like almost perfect. I'll give you a few examples. Tôi sẽ cho quý bạn chị em một vài thí dụ. Okay, think about oxygen, the air that you breathe. Everybody go, breathe. Xin hãy nghĩ tới cái không khí oxy đó là cái cần mà chúng ta hít thở vô đó, hít vô cái nào. Okay, you got breathing oxygen, right? Think about it. Okay, did you know that if the oxygen level on Earth is dropped by 6%, we would all suffocate, and guess what? We would all jet hut. That means die for non-Vietnamese speakers. Thành ra thí dụ mà cái lượng oxy mà của chúng ta đang thở bây giờ mà nó giảm xuống 6% thôi ha, là chúng ta sẽ ngộp thở và die. Now if oxygen goes up by 4%, then guess what? Earth will turn into a giant fireball, and then we would all jet hut. Mà nếu mà khí oxy mà chỉ tăng lên 4% thôi đó thì cả cái bầu trời trái đất này trở nên một trái banh lửa khổng lồ và chúng ta sẽ die. Another example, okay, you know water? Did you know that water, okay, the one that you drink, I'm drinking right now, okay, water is the only element that when it becomes frozen, it's ice. You know that, right? It becomes ice. Cũng như cái nước mà chúng ta thấy này, nước mà tôi uống nè, là cái vật đầu duy nhất mà khi mà đông lạnh đó thì trở nên đá. But did you know that when it becomes in its ice form, it is the only element that becomes lighter. So instead of sinking, it actually floats upwards. Nhưng mà khi mà nước trở nên đông lạnh đó, thì nó nhẹ hơn. Là thay vì nước mà nó chìm xuống thì nó lại nổi lên. And this is really important because if ice gets heavier and it sinks into the bottom of the ocean, guess what? Eventually, all of the ocean will freeze, and guess what would happen? We would all jet hut. Thật ra thí dụ, tại vì khi mà nếu mà đá mà nó chìm xuống dưới đất đó, dưới đáy biển đó, thì một ngày nào đó mọi vật sẽ đông lạnh hết và chúng ta sẽ die. Or more examples, okay? Our distance from the sun. Did you know that if we were just 2% closer, if Earth was just 2% closer to the sun, then it will be too hot for us to even have water. And do you know what will happen if that happens if we're 2% closer to the sun? Church? Thank you. Jet hut? Okay, thank you for participation. Cũng như là cái trái đất chúng ta đây và mặt trời. Thí dụ chúng ta gần mặt trời hơn 2% thôi thì chúng ta sẽ cái nhiệt độ nó sẽ lên cao quá, chúng ta sẽ khô hạn và die. Okay, give two more. Okay, this is fun because you can see I spent a lot of time on this. So, our Earth angle is exactly at 23.5 degrees. Hai điều nữa tôi cũng chia sẻ, tại vì những điều này là điều tôi rất là thích. Tại vì thí dụ mà cái độ nghiêng của trái đất đó, bây giờ đang ở 23.5 độ. And we know that the angle of the Earth affects the waves and the climate and everything, the winds, the heat, everything. It affects the climate. Là chúng ta biết là cái độ nghiêng của trái đất thì chúng ta ảnh hưởng tới thời tiết, ảnh hưởng tới khí hậu, ảnh hưởng tới rất là nhiều điều. So if the angle was just off just by a little bit, like 0.00 something degree, a little bit off a little bit, the climate would change and we will have extreme weather, super hot and super cold, and life would be really hard to exist. And guess what? We would all... Thank you. Thì thành ra thí dụ mà trái đất chúng ta cái độ nghiêng chỉ trên lệch khoảng chừng 1 chấm mấy % thôi, thì cái khí hậu, cái thời tiết, tất cả đều thay đổi và chúng ta sẽ die. Okay, last one I promise, okay? So, you know Earth's location in the galaxy, exactly like all the planets, Earth's location in the galaxy. Thí dụ mà chúng ta thấy một điều cuối mà tôi muốn chia sẻ là cái vị trí của trái đất ở trong cái dải thiên hà này, cái vũ trụ này. And if you study astronomy, you know we have billions of stars, billions of galaxies, billions of debris, all kinds of stuff in space. Chúng ta biết là khi chúng ta nhìn vào những cái thiên học thì chúng ta biết là có hàng tỷ các hành tinh trên cái vũ trụ này. Did you know Earth is in the perfect location in the galaxy where there's not much blocking it, so it actually allows the people on Earth to study and see the rest of the galaxy. Anywhere else in the galaxy, you can't see anything because of all of the stars and all of the debris. Quý mà chị em có biết là cái trái đất này là cái chỗ hết sức tuyệt vời, là chúng ta có thể thấy được những cái hành tinh khác.
ví dụ mà trong một cái hành tinh khác hoặc là một cái chỗ khác thì họ không có thể thấy được hết, tại vì sẽ có cái gì đó nó ngăn chặn nó ngăn chặn được cái tầm nhìn. But also, because of Jupiter, Jupiter is a very big planet far away. Because how big Jupiter is, it actually serves as a block. Every single asteroid that starts flying towards Earth, Jupiter takes almost all of the hit. So that's why we don't get many asteroids hitting Earth exactly where we're at in the galaxy. Và chúng ta biết rằng cái sao Hỏa đó là cái sao mà đã chặn hết những cái tảng đá mà từ không trung đó mà bay đến trái đất, đã chặn hết, tại vì những cái đó mà nó đụng trái đất thì chúng ta sẽ rất nguy hiểm. So even if Earth and its gravitational force off just by a little bit, too close to the sun or too far from the sun or off a little bit, guess what? All of Earth would be destroyed and we would all... Thank you. Oh, she's so proud of saying that. Cảm ơn chị Tâm. Thành ra thí dụ chúng ta thấy đó, mỗi trái đất này mà chỉ xê xích một chút và chỉ thay đổi một chút thì mọi sự sẽ xảy ra, khí hậu thay đổi, thời tiết thay đổi, chúng ta sẽ die. Okay, so you get my point. Are you getting my point here, which is this? That this is just in space, right? But these finely tuned elements are found in biology, in chemistry, in physics. There's hundreds and hundreds and hundreds of them, and they all have to be perfect. If one is wrong, we would all... Thầy quý mày em thấy đó, đây là chỉ để trong phần không gian thôi, nhưng mà xung quanh chúng ta về sinh học, về đời sống, về tất cả mọi thứ, nó chỉ trật một chút thôi là nó thay đổi cuộc diện của toàn thế giới và chúng ta cũng sẽ die. So you could say, hey, there is no God. We are just very, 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 very lucky through time. We're just very, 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 very lucky. Thành ra có thể có người nói, hoặc là viên dùm có thể nói là chúng ta có thể không có Chúa, nhưng mà chúng ta thiệt là may mắn, tại vì rất là may mắn khi những sự việc này nó xảy ra một cách tự nhiên vậy, trùng hợp. Like imagine I have a coin. I flip the coin, heads or tails, 100 times every day for a year, and every single time, 36,500 times, it's heads every single time. Cứ tưởng tượng đi, vì tôi một cái đồng xu mà tôi cứ thảy nó lên thảy xuống vậy mà 10.000 lần đi, 10.000 lần trong một năm, thì lần nào cũng vậy thì nó cũng là đầu thay vì đuôi. Now you could say, wow, Nghia is very, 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 very lucky. Thì quý bà chị em có thể nói là Nghia rất là may mắn. Or you could say, maybe I did something to the coin. Hay là quý bà chị em có thể nói là có thể Nghia làm cái gì đó cái đồng xu đó. The question is, which one requires more blind faith to ignore the probabilities? Thì cái câu hỏi đó là cái điều nào mà đòi hỏi chúng ta có cái đức tin, có sự tin tưởng mù quáng trong cái giải pháp của chúng ta. That's why the Apostle Paul says, the evidence is plain. But if people don't want God, they're going to suppress it. They know, but they don't want to know. Everything I told you about is published to scientific journals. They know, but they don't want to know, so they suppress it. Đó là điều mà sứ đồ Phaolô nói. Những cái điều đó nó rất là rõ ràng, đã được in ra, đã được giải bài, mọi người đều biết hết, nhưng mà họ không có muốn biết, không có muốn nhận thức sự hiện hữu của Chúa. Last argument, okay, this will be shorter, but Paul says, okay, creation is not just out there, but did you know that we are part of creation also? Cái điều cuối cùng mà tôi muốn chia ra, thì cái sự xây dựng, sự tạo dựng của Chúa đó là tất cả mọi điều, mọi nơi. Nhưng mà quý bà chị em biết là chúng ta cũng là một phần của sự tạo dựng của Chúa. And this is called the moral argument. Và cái điều này là cái điều mà phản ảnh về đạo đức. Right? That there are things that God has placed in our hearts that will point us to Him. Có nhiều điều mà Chúa đã để trong lòng chúng ta để chúng ta hướng về Ngài. Because as far as I know, I don't know about you, but humans are the only species that think and writes about longing and meaning and purpose and eternity. Thì tôi cũng như quý bà chị em biết là loài người là tạo vật duy nhất mà có thể viết ra và có thể bày tỏ cái sự nhớ nhung, sự mong muốn và những cái điều mà trong tấm lòng của mình. You know, like I have yet to see a dog have an identity crisis and start thinking, what is the purpose of my life? Maybe I should be a cat.
Tôi chưa thấy Have con you? chó nào mà nó có cái vấn đề về cái bản thân của mình. Nên chưa thấy con chó nào mình nghĩ là có thể là mình không phải là con chó mà mình cần phải là con mèo. Right? Like, I have not seen a duck just going, maybe I should write a biography about my life. Quack. Thì tôi cũng chưa thấy một con vịt nào mà ngồi xuống mà nghĩ là tôi có thể viết một cái lịch sử về cuộc đời của tôi. I have yet to see a Democratic or Republican bear or capitalism or communism turtle. Have you? I have not. Tôi chưa có thấy một con gấu nào mà nói là nó theo đảng Cộng hòa, hoặc là một con rùa mà nói là nó theo đảng Dân chủ. Quý mày có thấy cái điều đó không? God, I haven't. So if you have, let me know, okay? But we're the only species that keep thinking about what is our meaning, what is our purpose, where do I belong? Thì chúng ta là một cái tạo vật duy nhất mà nghĩ là cái mục đích của đời sống của ta là gì, chúng ta thuộc về ai, chúng ta sẽ đi đâu. And we also have moral and guilt as well. Chúng ta có cái đạo đức và những cái mặc cảm tội lỗi nữa. I'll give an example. I don't know, have you guys, anybody traveled during the pandemic? Tôi cho một cái thí dụ, quý mà chị em có đi du lịch hoặc có đi đây đó trong cái thời gian nạn dịch không? So 2 years ago, right, there's a pandemic. I actually flew to Hawaii, and literally when I was planning to fly to Hawaii, okay, every website I go to, it always says you need to have proof of a negative test. Thì tôi bay qua Hawaii mà trên tất cả mọi cái điều mà trên website hay là những điều mà tôi đọc đó, thì đòi hỏi là tôi phải có cái được chích ngừa rồi ha, hoặc là bị âm tính. Then when I bought my ticket, there's a big pop-up that says, hey, make sure you have a proof of your negative test 48 hours before you fly. Make sure you have that. Thì khi mà tôi mua vé máy bay thì trong đó nó có cái điều căn dặn là phải trước khi bay đi đó phải có cái chứng nhận là âm tính của COVID trong vòng 2 ngày trước đó. And as I got closer and closer to flying to Hawaii, I get more and more emails that says, do you have your negative COVID test? Make sure you have your negative COVID test. Don't forget your negative COVID test. Thì càng gần tới cái ngày nó bay đi thì cũng nhận nhiều cái sứ điệp là có nhớ là phải có cái âm tính ha, để phải thử nghiệm âm tính trên cái COVID này kia ha, nhớ ha, rồi nhắc đi nhắc lại. And when I get to airport, everywhere I walk, big signs. Do you have your negative COVID test before you fly? Và khi tôi tới sân bay đó thì có nhiều cái bảng là hỏi là cho chắc chắn là tôi có cái chứng nhận mà âm tính đó. So you would think that with all of these signs and all of these things saying, do you have your negative COVID test? At some point when I get to Hawaii, somebody is going to ask me, hey, do you have your negative COVID test? Can I see it, right? Yeah, at some point you would imagine someone would ask me that, right? Thành ra thí dụ quý mà chị em biết là sẽ có một lúc nào có người sẽ tới hỏi tôi cái thẻ chứng minh đó, phải không? But here's the thing, right? That's the same with our morality and our guilt and our conscience. Cái đó thì cũng giống như là cái vấn đề đạo đức hoặc là cái mặc cảm tội lỗi trong đời sống của chúng ta. Right? Everyone experiences morality. Everyone has experienced a guilt. Everyone experiences some sort of conscience regardless of your culture. Ai cũng có những cái đạo đức trong mình, ai cũng có những cái cảm tưởng mà khi chúng ta phạm tội chúng ta suy nghĩ cái đó. Bất cứ trong cái văn hóa nào, nền văn hóa nào, bất cứ xã hội nào. Whether you eat, sleep, go travel anywhere, you're always constantly getting this like, hey, maybe you shouldn't do that. Ooh, I think you shouldn't do that. Like you get that a lot, right? Mỗi khi chúng ta đi đâu hoặc là ăn uống cái gì đó thì trong lòng chúng ta nó có cái câu hỏi là có thể là mình không nên làm cái đó, hoặc là có thể mình không nên đi chỗ đó. Ai cũng có cái cảm tưởng đó, phải không? At some point, you would imagine that given all of these signs, that somewhere out there, someone is going to hold you accountable to those signs. Thì có một lúc nào đó sẽ có một người nào đó mà bắt quý bà chị em chịu trách nhiệm về cái đời sống của mình. Một người đem cái bản đó là cho chúng ta thấy. Right? Our morality and our conscience points to a lawgiver who will eventually say, hey, do you have your negative COVID test? Thì cái tấm lòng chúng ta, cái đạo đức chúng ta đó nhắc chúng ta rằng sẽ có một ngày có người sẽ hỏi chúng ta là anh chị có cái giấy chứng minh đó không?
That's why in verse 19, the Apostle Paul says, "For what can be known about God is plain to them. All of us have morality. All of us have our conscience because God has shown it to them." You've gotten emails and signs again and again and again that says, "Hey, somebody is going to check your negative COVID test." Thật ra trong câu số 19 đó, sứ đồ Phaolô nói là những cái điều mà cần chỉ ra cho chúng ta về Chúa đã được chỉ ra hết sức là rõ ràng. Thành ra sẽ có một ngày nào đó có người sẽ hỏi chúng ta về cái giấy chứng minh của chúng ta. You see? So we know, but we don't want to know. Thành ra quý anh chị em thấy chúng ta biết nhưng mà chúng ta không muốn biết. So we suppress it. We go, I don't believe in God because of that person, or I don't believe in God because of this or that. We keep trying to suppress the knowledge of God, but it's like a beach ball that you keep pushing and it keeps popping up again. It keeps popping up again. Thật ra nhiều người trong chúng ta ráng đè nén cái hiểu biết đó, cái sự hiểu biết đó, cũng giống như chúng ta đè một trái banh mà xuống nước đó, nó sẽ cứ nhồi lên. That's why the Apostle Paul says they are without excuse. That's why everyone needs the gospel, because everyone has this big problem that you cannot just suppress. Thật ra sứ đồ Phaolô nói là chúng ta không có thể bày chữa cho mình được, tại vì cũng giống như cái trái banh đó, không có thể dìm nó xuống được, đè nén nó xuống được. Okay, so this is our annual picnic. We're supposed to be eating, being happy. So I don't want to end my sermon with like, if somebody asks you like, how was Sunday service? You go tell your friends, the preacher just keep telling us we jet hut wire. I don't want to be that sad. I want to end with something more positive, okay? Bởi vì hôm nay là ngày giải ngoại của chúng ta, thành ra tôi không có muốn mà kết luận bài giảng với một cái điều mà buồn lắm. Thí dụ mà ai hỏi chúng ta mà bữa nay đi picnic làm sao, mà chúng ta trả lời là bữa nay đi picnic học được, là chúng ta ai cũng die hết thì rất là buồn, phải không? If that happens, probably none of you want to come back to our picnic, right? So no, not jet hut. There's good news. There's good news. Gospel means good news, okay? Nếu mà điều đó xảy ra thì không có ai sẽ muốn đi dã ngoại với là hội thánh mình cái gì. Nhưng mà đó, chúng ta có tin lành là tin tức tốt lành, phải không? So before we do that, that's why Apostle Paul ends. He ends in verse 21 to 23, and he says this. He says, "For although they knew God, they did not honor him as God or give thanks to him, but they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools, and exchanged the glory of the immortal God for images resembling mortal man and birds and animals and creeping things." Tại ra trong câu số 20 tới câu 23 đó thì tôi nói là 21 tới câu 23, vì họ dẫu biết Đức Chúa Trời mà không làm sáng danh Ngài là Đức Chúa Trời và không tạ ơn Ngài nữa, song cứ lầm lạc trong lý tưởng hư không và lòng ngu dốt đầy những sự tối tăm. Họ tự xưng mình là khôn ngoan mà trở nên điên dại. Họ đã đổi vinh hiển của Đức Chúa Trời không hề hư nát, lấy hình tượng của loài người hay hư nát, hoặc của điểu, thú và côn trùng. So I'm going to say is, don't be like that, okay? Và tôi sẽ nói là đừng có như vậy. But I do want to make a plea for you. If you're new to Christianity, you've been a Christian for a long time, I want to make a plea to you. Nhưng mà tôi có một điều mà tôi muốn cầu xin quý bà chị em, mặc dù là có tin Chúa hay là không. I just want to ask you to consider this world and its creation and consider your life. Just think about this world and think about your life. Hãy nghĩ về cái thế giới này, về sự sáng tạo của Chúa và đời sống của chúng ta. I know what I said, jet hut might sound really, really troubling, right? But think about who God is that we're talking about here. If he is real, think about who God is. Tôi biết là tôi nói là all die cái rất là buồn, nhưng mà hãy nghĩ về Đức Chúa Trời và Ngài là ai. Because in addition to creation saying there is a God, think about who he is who created this, right? His invisible attributes of love and compassion and mercy. Hãy nghĩ về, không chỉ nghĩ về sự tạo dựng của Chúa trên đời sống ta, mà hãy nghĩ về tình yêu thương của Chúa, sự thương xót của Chúa cho chúng ta. Like, think about what he is like, that he created all of this for you to enjoy, the beauty, the creativity, all the colors and all the species and everything that you enjoy. Like, he created this, and that's the person that he wants to have a relationship with.
Hãy nghĩ về những cái tạo vật mà Chúa đã bày tỏ ra, đã xây dựng ra cho chúng ta để chúng ta hưởng thụ. Hãy nghĩ về những điều đó, những cái sự sáng tạo, những cái sáng kiến xảy ra. Hãy nghĩ về những điều đó. Right? Think about the care. Like we thought we were orphans in this world. We thought I have to survive on my own and take care of myself. Hãy nghĩ là nhiều khi chúng ta nghĩ là chúng ta là những cô nhi ở trên trái đất này, chúng ta phải tự mình lo lắng, tự mình chăm sóc cho chính mình. And only to discover that, wow, I now have a family. Chỉ để nhận thức là chúng ta bây giờ đang có một gia đình. Right? And my heavenly Father, not only does he love me and show me and is so creative and so loving, but he owns everything on this earth. He owns Google, Apple, Facebook, Meta, Tesla, all in one. He owns it all. And he now says, you are now part of this family. Và Cha Thiên Thượng của chúng ta không những chỉ tạo chúng ta ra, nhưng mà Ngài là người đã đã nắm giữ hết tất cả mọi sự trên đất này. Ngài là chủ của Tesla, của Facebook, của tất cả mọi thứ. Và Ngài nói chúng ta là con cái, là gia đình của Ngài. Romans 8:16 to 17 reads this. The Spirit himself bear witness with our spirit that we are children of God. So if there's something in your heart that is moving that says, maybe I belong more to someone much more better. And if children, then heirs, heirs of God and fellow heirs with Christ, provided that we suffer with him in order that we may also be glorified with him. Right? Romans 8:16-17 says, our spirit, our heart says, I think there's more to life than this. I think I belong to someone who loves me unconditionally. Ở trong Roma đoạn 8 thì câu 16 tới câu 17 nói là chính Đức Thánh Linh làm chứng cho lòng chúng ta rằng chúng ta là con cái Đức Chúa Trời. Là nếu chúng ta là con cái thì cũng là kẻ kế tự Đức Chúa Trời và là kẻ đồng kế tự với Đấng Christ. Miễn chúng ta đều chịu đau đớn với Ngài, hầu cho cũng được vinh hiển với Ngài. Thì có hai câu này nói chúng ta là có nhiều điều mà chúng ta cần phải nghĩ đến trên cái đời sống chúng ta trên thế giới này. And that is the spiritual reality I'm inviting you to learn more about and to explore. Đó là cái đời sống thuộc linh mà tôi muốn khuyên bà chị em cùng học hỏi thêm và cùng khám phá ra. Because the Apostle Paul is saying, you know what? Creation points to the power of God. Thật ra sứ đồ Phaolô nói là sự sáng tạo đó chỉ chúng ta về quyền năng của Chúa. Our conscience points us to the laws of God. Cái sự suy nghĩ, cái tâm lòng chúng ta chỉ chúng ta về cái luật pháp của Chúa. And the cross points us to the love of God. Nhưng mà thập tự chỉ chúng ta đến tình yêu thương của Chúa. Right? Creation, conscience, cross, all of it points us that we now belong to someone so much greater who created all of this. Sự sáng tạo, tấm lòng của chúng ta và thập tự giá chỉ chúng ta đến Chúa và tình yêu thương của Ngài trên đời sống chúng ta.